không một ai cần con mẹ mẹ. Không một ai yêu thương con được lòng nữa. Con đã sống như những gì mẹ dạy rồi. Cho phép mở lòng mình yêu và tin, nhưng mà những gì con nhận lại toàn là những gì hối hận. Mẹ ơi, khi con thấy mắt mình nhòe đi bởi nước mắt của những tổn thương, thì con hãy nhắm mắt lại và cảm nhận bằng trái tim mình. Trái tim con, tuy nó lầm đường, nhưng mà nó không biết nói dối. Trái tim con sẽ đưa con đến nơi cần đến, và đến bên cạnh người mà con yêu thương. Đừng cố chối bỏ trái tim mình. Mẹ yêu con. Mẹ yêu con nhiều lắm. Con gái của bố. Bố xin lỗi vì sự quan tâm lo lắng của bố đã vô tình làm tổn thương con. Con nghe bố nói nè, tất cả những người ở bên con không phải vì tiền của bố đâu, bởi vì con là cô bé luôn nồng nhiệt, tràn ngập niềm tin và tình yêu với thế giới này. Con ghét ai là ghét đến cùng, nhưng đã yêu thương ai thì dành cho họ sự ngọt ngào và chân thành cho người mình yêu. Nhưng mà không một ai yêu con được lòng cả bố ạ. Con nhớ mẹ. Con, ngày mẹ con mất, bố đã hứa với mẹ là nuôi dạy con khôn lớn, yêu thương con hơn cả sinh mạng của mình. Thế nhưng bố đã sai lầm, bởi vì cứ nghĩ rằng chăm lo cho con thật chu đáo, con thích gì, muốn gì, bố đều chiều theo ý con, mà quên mất cần phải chia sẻ, trò chuyện với con để thấu hiểu con hơn. Đến khi bố thấy bất lực, bố lại chọn giải pháp tiêu cực nhất là đuổi con ra khỏi nhà. Để ngày hôm nay thấy con đổ vỡ niềm tin và tổn thương như thế này, đây là lỗi của bố. Không ạ, đây là lỗi của con. Con xin lỗi bố. Con xin lỗi vì đã luôn làm bố thất vọng. Con luôn gồng mình để chứng minh là mình sẽ làm được. Khó khăn nào cũng phải vượt qua để chứng minh cho bố thấy con là đứa con gái tự hào của bố. Nhưng mà con luôn thất bại bố ạ. Con gái, 11 tháng 5 ngày con không sống ở bên gia đình, nhưng bố thấy lớn khôn hơn rất nhiều, trưởng thành hơn rất nhiều. Bố rất tự hào về con gái yêu của bố ạ. Về nhà với bố đi, con gái.